Xin chào các bạn đã đến với kênh BDNI Gen E. Hôm nay mình thi công cái máy phát điện ở trạm BTS nha. Nhãn hiệu của máy là Fuka. Máy này sử dụng động cơ liter better. Nó giống một loạt máy của Vietgen và Red Power Ocean Trường Lộc. Màn hình điều khiển của máy là Enco của Italy nha các bạn. Mà model này là model đơn giản, chỉ có đọc thông số thôi nha. Nó là đồng hồ đọc thông số và nó có chế độ cảnh báo tắt máy. Các bạn yêu cầu là hỗ trợ cho kênh nhá. Cái là mua rồi có này. Kênh giờ có chắc lại không nát hết rồi. Thì sự là phải mang cái bao tải vậy. Nhớ bấm like, chia sẻ nha. Đây là hệ thống phân phối điện của trạm này. Cái này là cắt lọc xét này các bạn. Đây là tủ DB1 là từ đồng hồ vào này. Đây là tủ ATS này. Phân phối điện máy phát và máy nổ tự động. Hôm nay là máy này bị lỗi không khởi động auto nha các bạn. Cúp điện và máy không tự chạy, phải chạy tay. Mình để thử nha. Đó nói dầu đóng này các bạn. Vậy. Máy này mình thử kiểm tra đề tay là hoạt động bình thường nha các bạn. Đây là mặt sau của bo điều khiển này. Đây là chìa khóa đề này các bạn. Bo này vẫn đang còn xài chìa khóa đề nha. Nhưng mà nó vẫn có chế độ tắt solenoid nha các bạn. Đây là bộ sạc di chuyển của máy này, hay còn gọi là mạch sạc bù á. Hệ thống cầu chì bảo vệ, CV nguồn ra tải của máy, cảm biến dòng, gờ đề và gờ solenoid nhá. Hệ thống máy hoạt động bình thường và máy này chịu điều khiển của của tủ ATS. Cho nên bây giờ mình kiểm tra tủ ATS nha. Mình cúp điện thử coi là có chạy auto không nha. Timer DC ta delay bắt đầu chạy này các bạn. Sau 1 phút nha, coi có đóng không nha các bạn. A few moments later. Chuẩn bị chạy rồi các bạn ơi. Đó, hiện tại là không chạy được các bạn. Timer nó sẽ khởi động lại từ đầu nha. Để mình kiểm tra nguyên nhân rồi mình review cho các bạn biết nha. A few moments later. Và hiện tại mình đã xử lý xong cái lỗi máy không chạy auto rồi các bạn ơi. Mình lắp cho nó cái mạch auto riêng nha các bạn. Cái mạch này là mạch tự chạy máy phát, chạy tự động máy phát rồi. Và hình thức đấu thì như sau nè, mình giới thiệu với các bạn nè. Thứ nhất là cái mạch này nó có hai nguồn là nguồn điện 12V nhá, B trừ nè và B cộng. Đó. Cái model của nó là MT8012 tức là 12V. Thì mình lấy nguồn của nó là từ bộ sạc mạch sạc bù ắc quy nha. Và đến chân tiếp theo là chân gì Motta. Chân này là chân là mình hắn nhận là chân B cộng nha. Tức là dương 12V. Tức là khi mà các bạn đặt khi có mất điện thì nó sẽ cấp nguồn B cộng vào đây. Thì cái bo này nó sẽ nhận biết là sẽ chạy máy. Đó. Và khi mà có điện trở lại nó sẽ ngắt cái nguồn B cộng đây đi. Tức là không còn 12V ở đây nữa. Thì nó sẽ tắt đi, tắt máy. Tức là nó không cấp nguồn ra đây nữa.
Đó, và cái chân này này là chân output pun, này là chân đóng công tắc dầu. Và khi không có nguồn ở công tắc dầu nữa thì công tắc dầu nó sẽ nhả ra và nó tắt máy là đây đây các bạn. Đó, nó nhả ra nó tắt máy đây. Và chân tiếp theo nè là chân cảm biến nhớt. Chân cảm biến nhớt này là S-Quick Oil nè, là dùng B trừ là bạn đấu chân gen của cảm biến nhớt nha. Đây mình lia qua đây. Đó, chân gen của cảm biến nhớt này. Thì nó nhận biết là bo này nó mới hoạt động nha các bạn. Và tiếp theo nữa là chân output star, là cũng nhận B xuất B cộng nha các bạn. Và các bạn đấu vào đây, đấu vào chân của đề á, và chân của đề hiện tại trên khóa đây các bạn. Đấu chân đề đây, star này là chân đề nè. Đó, chân pull, chân solenoid nè, pull công tắc dầu đó là các bạn đấu một đây, trên đây của chìa khóa đề là chân IG nha các bạn. Trong chìa khóa đề cái mã của nó là chân IG, là chân của công tắc dầu nha các bạn. Đó, và nguyên lý hoạt động của nó là khi mà cúp điện là tín hiệu 12V là các bạn phải cấp về cho nó thì nó sẽ chạy máy nha các bạn. Nếu như các bạn muốn đấu preheat thì nó sẽ chạy máy sau thời gian preheat nè. Và có thể chỉnh được nha, cái này có thể chỉnh được nè, thời gian đề máy nè, thời gian tắt máy nè, và thời gian preheat nè. Là mức độ điều chỉnh của nó cũng chỉ tối đa là khoảng 2 phút thôi nha các bạn, không có nhiều đâu, nhưng mà như vậy là đảm bảo để máy hoạt động rồi. Và mình đấu như vậy á thì cái khóa đề nó vẫn hoạt động được nha các bạn. Mình thử đề tay cho các bạn coi nè. Đó, mình bật khóa là solenoid tự đóng nha. Đó, mình tắt nè, nó tắt nè. Và mình bật thêm một cái nữa là mình đề bình thường nha các bạn. Nè. Đó, các bạn thấy không? Máy đề bình thường. Và tắt đi. Còn để cấp chân motor vô trong máy là các bạn dùng ở đây. Một là các bạn đấu vào chân thường đóng cũ tiếp điểm thường đóng của khởi động từ lưới. Thì khi mà khởi động từ lưới mất điện bị nhả ra thì nó sẽ thường đóng, thì nó sẽ cấp motor cho chân của mạch tự động. Thì các bạn đấu là nguồn vào là dương 12V ở dưới một đầu của thường đóng nè, và đầu còn lại là ra cái chân motor của mạch khởi động nha. Hoặc là các bạn dùng gle. Ở đây là mình dùng gle nha, mình không dùng khởi động từ nha. Mình dùng gle này cấp điện dương của lưới 220V khi và hai chân tín hiệu là mình đấu thường đóng nha. Là khi mất điện á thì gle nó sẽ không hoạt động, thì nó thường đóng và nó đóng nối tiếp 12V cộng vào về trong bo thì bo sẽ chạy nha. Và sẵn đây thì mình cũng review sơ sơ cho các bạn cái tủ ATS này nha. Cái tủ ATS này sẽ bao gồm là hai cái khởi động từ này. Một bên đây là khởi động từ của điện lưới này sẽ đóng để cấp nguồn điện lưới này, và đây là hai cái nguồn điện lưới vào nè. Hai nguồn điện lưới vào lấy từ CV của tủ DV1 này. Mà CV của tủ DV1 thì ở phía trên là lấy từ đồng hồ điện lưới cơ. Phía dưới là ra cái khởi động từ này. Và máy phát điện cũng vậy. Ở bên đây là khởi động từ máy phát điện này, phía dưới là lấy từ CV tải ra của máy phát điện nè, đi vào trong đây nè. Và khi mà có lệnh đóng thì nó sẽ lên đây, và hai thằng này là nguồn ra tải thì là chung, cho nên nó có cầu link với nhau nè. Xong rồi ra xuống dưới tải đây, xuống dưới cái domino tải này là sẽ ra cái tủ điện DB2 tải ở trên phòng BTS nha các bạn, là tủ điện xài chung luôn á, một nguồn đó. Và ở đây là có hai cái cầu chì nè. Một cái cầu chì là bảo vệ khởi động từ của lưới nè, cầu chì bên đây là bảo vệ khởi động từ của máy nổ này. Tức là khi mà khởi động từ của lưới hoặc của máy nổ nó bị cháy cồn coi á, thì khởi động chì này nó đứt để nó không gây cháy điện nha các bạn. Không có khi cồn coi nó bị cháy mà cầu chì nó không đứt đó, là nó sẽ bị chạm mạch và cháy điện đó, phát lửa đó. Còn bên đây là một con này là con timer đóng trễ khởi động từ nha. Khi có điện lại nó sẽ chạy một thời gian rồi nó mới đóng. Con timer bên này là đóng trễ motor, tức là khi có điện lại mà con timer chưa đóng thì chân motor nó chưa nhả thì máy nó sẽ chạy cool down nha các bạn. Bởi vì lúc đó là
là khởi động từ của máy nổ là nó sẽ nhả rồi, mình ưu tiên là mình sẽ đấu vào đây. Con này là điều khiển khi mà có điện lại sẽ nhả khởi động từ của máy nổ, và con này là khi mà mất điện sẽ nhả khởi động từ của điện này. Đó, vậy vì có điện thì nó đóng. Đó, mà có điện nó đóng, muốn đóng thì nó phải chờ con này. Đó, là mình làm như vậy thì có đủ chế độ cool down của máy nha. Cool down và preheat có luôn nha. Còn đây là đồng hồ timer này là khi mà mất điện chạy một thời gian sẽ cấp nguồn cho chân motor ở dưới đó các bạn, cấp nguồn cho chân đó thì nó sẽ phải chạy xuống dưới đây, thì từ đây nó mới đi xuống dưới nha. Còn chân này là chân cấp nguồn đề của chế độ cũ nha, ngắt nguồn đề của chế độ cũ. Thì bây giờ mình đấu bộ mạch mới rồi thì chân này nó không còn tác dụng nữa nha, nhưng mà của tài sản của người ta mình vẫn phải để lại nha. Và chân này là chân ngắt nguồn, ngắt đề là hai cái song song này, thằng này ngắt này, và thằng này là khi có đủ 220 nó sẽ ngắt đề nha các bạn, để tránh trường hợp là máy chạy lên rồi mà đề vẫn hoạt động là sẽ cháy bộ đề nha các bạn. Và cái nguồn này là nguồn của nguyên cái cụm tủ này luôn, mình mà tắt luôn là nó sẽ không hoạt động auto, nó vẫn đóng khởi động từ bình thường nếu có điện lưới và điện máy phát, nhưng nó sẽ không hoạt động auto nhé bạn. Các bạn chạy tay á thì được nha. Đó, mình review xong rồi đó, các bạn có gì không hiểu thì các bạn có thể comment bình luận để hỏi nha, để cho mình trao đổi để cùng nhau biết nha. Và mình có đưa cái địa chỉ group Zalo ở dưới video á, các bạn vào trong group tham gia để cùng trao đổi và học hỏi lẫn nhau nha các bạn. Và cái tủ này thì nó có 3 cái đèn báo pha này. Một là đèn này là báo là có điện lưới nè, đèn này báo có máy nổ, và đèn này báo là đã đóng tải nha các bạn. Và có cái công tắc auto nha. Công tắc auto này là chỉ dùng để ưu tiên đóng điện lưới hoặc là đóng điện máy nổ, hoặc là để tự động. Để tự động thì nó sẽ chịu sự điều khiển của GLE và nó tự ưu tiên lưới nha. Còn các bạn bật sang bên đây á, thì nó ưu tiên lưới hoàn toàn luôn. Đây, bật sang bên đây là nó sẽ không đóng máy nổ luôn. Còn bật sang bên đây thì nó sẽ đóng máy nổ, nó không đóng lưới luôn. Còn để này thì nó ưu tiên lưới, và mất lưới thì nó mới đóng máy nổ nha. Đây các bạn thấy không nè, đèn nè, có điện lưới nè, và điện lưới đã đóng nè. Nếu mà chạy máy phát thì có điện máy phát và điện máy phát đã đóng. Còn đây là công tắc khẩn nha. Có chuyện gì xảy ra các bạn đánh bịch cái vào là hai cái khởi động từ này là nó sẽ nhả, bất vì lý do gì nó cũng nhả nha. Nhưng mà hiện tại thì cái tủ này là chỉ đấu một cái thôi nha, là khởi động từ lưới thôi nha. Còn khởi động từ máy nổ thì không có nha. Đó. Xong rồi đó các bạn ơi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nha. Nếu thấy hay thì hãy like và chia sẻ để cho mọi người cùng biết, để những người cần người ta biết tới người ta xem nha. Và ủng hộ mình một sub nha. Và giới thiệu các bạn bè vô coi kênh mình rồi ủng hộ sub cho mình với, để có video mới các bạn tiện theo dõi nha. Nhớ bật chuông báo thông báo tất cả để nó báo về máy dễ theo dõi nha các bạn. Cảm ơn các bạn ạ. Chúc các bạn luôn luôn mạnh khỏe và thành công trong cuộc sống ạ. Và yêu quý cái kênh của mình để kênh của mình có điều kiện phát triển nhiều hơn nha các bạn. Đứng ở đây để gió trời rất là mát nha các bạn. Đó. Và mình chuẩn bị đi ra về đây các bạn ơi. Chuẩn bị đi ra về đây, mình lia qua sơ sơ cho các bạn xem nhà trạm BTS. Cũng tốn khá là diện tích đấy các bạn, khoảng 50 m² nha các bạn ơi. Chủ nhà cho thuê ở góc vườn không cần thiết lắm nha, thì cũng có nguồn thu nhập. Trên kia là phòng BTS này các bạn. Đó. Rồi chào tạm biệt các bạn nha. Đây mình đây. Chào tạm biệt các bạn nha. Nhớ ủng hộ kênh của mình.